Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Giá bất động sản luôn là đề tài nóng không chỉ ở Việt Nam mà còn cả những nước khác trên thế giới. Chúng ta đều thấy những người giàu trên hành tinh là những người có rất nhiều bất động sản. Bởi vậy, giá trị của bất động sản luôn tăng theo thời gian chứ không có giảm. Những thành phố có giá nhà đất đắt đỏ nhất hiện nay đều là nơi có sức hút lớn đối với giới siêu giàu. Theo báo cáo về khả năng chi trả cho nhà ở năm 2022 của Demographia, số lượng thị trường nhà ở được liệt vào danh sách có giá vượt khả năng chi trả cực kỳ nghiêm trọng, đã vượt 60% so với năm 2019, trước khi đại dịch Covid-19 diễn ra. Để tính toán điểm số về khả năng mua nhà, báo cáo lấy giá nhà trung bình của một thành phố chia cho thu nhập trung bình của hộ gia đình tại đó. Những thành phố có điểm số cao hơn 5,1 được phân loại là nơi có giá nhà cực kỳ đắt đỏ và nằm ngoài khả năng mua nhà của các hộ gia đình trung lưu. Vậy đâu là những thành phố có giá nhà đắt đỏ nhất thế giới năm 2022? Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng chúng tôi đến với top 10 thành phố có giá nhà đắt nhất thế giới hiện nay để xem đó là những thành phố nào. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trong mỗi hành trình. Cái tên đầu tiên trong video ngày hôm nay xếp ở vị trí thứ 10, thành phố Toronto với 10,5 điểm. Giá nhà ở trung bình tại Toronto, thành phố lớn nhất Canada, đã chạm mức 1,2 triệu đô la Canada, tức là vào khoảng 947.493 đô la Mỹ trên một căn trong tháng 10 năm 2021, tăng 19,3% so với cùng kỳ năm trước. Và giá các căn nhà biệt lập hiện trung bình ở mức 1,5 triệu đô la Canada trên căn. Toronto là thành phố được xem là lớn nhất tại Canada, nơi tập trung dân số cao nhất cả nước. Số dân định cư từ các quốc gia khác cũng rất đông. Bởi vậy, đây là tụ điểm của các trường đại học nổi tiếng thuộc top thế giới. Toronto còn là một trung tâm quốc tế về kinh doanh và tài chính, thường được xem là thủ đô tài chính của Canada. Bởi vậy, giá nhà tại đây cao cũng là điều hoàn toàn dễ hiểu. Xếp ở vị trí thứ 9, thành phố Los Angeles với 10,7 điểm. Bang California là bang có dân số đông nhất toàn nước Mỹ. Quận Los Angeles, đặc biệt là thành phố Los Angeles, là nơi có đông người Việt tại Mỹ sinh sống nhất. Ngoài ra, hạ tầng, kinh tế phát triển, giao thông đi lại dễ dàng và thuận tiện. Ngay trung tâm là những lý do hàng đầu mà hầu hết mọi người chọn ở. Xếp ở vị trí thứ 9, thành phố Los Angeles với 10,7 điểm. Bang California là bang có dân số đông nhất toàn nước Mỹ. Quận Los Angeles, đặc biệt là thành phố Los Angeles, là nơi có đông người Việt tại Mỹ sinh sống nhất. Ngoài ra, hạ tầng, kinh tế phát triển, giao thông đi lại dễ dàng và thuận tiện. Ngay trung tâm là những lý do hàng đầu mà hầu hết mọi người chọn Los Angeles là nơi định cư tại Mỹ. Ở Los Angeles, có thể dễ dàng tìm thấy ngôi trường tốt nhất, bệnh viện tốt nhất, siêu thị lớn nhất, con đường hiện đại nhất mà không nhiều nơi ở Mỹ có được. Tuy nhiên, Los Angeles cũng như Sài Gòn hoa lệ, hoa cho người giàu và lệ cho người nghèo. Nếu bạn thực sự không thể chi trả cho những bất động sản đắt đỏ cũng như chi phí sinh hoạt, đồ ăn, thức uống, học phí, bảo hiểm, đi lại, thuốc men, thì Los Angeles không phải dành cho bạn. Los Angeles không chỉ là khu vực có giá nhà đắt đỏ nhất tại Mỹ, mà còn lọt top các thành phố có giá nhà đắt nhất thế giới. Theo Visual Capital News, với 1 triệu đô la Mỹ, bạn chỉ có thể mua khoảng 40,8 mét vuông đất ở đây. Năm 2021, Los Angeles dẫn đầu cả nước Mỹ với 21 khu vực nằm trong danh sách nhà đắt đỏ nhất. Trong đó, 2 khu vực thuộc top 10 là Beverly Hills với giá trung bình 4,125 triệu đô la Mỹ và Santa Monica là 4,085 triệu đô la Mỹ.
Tiếp theo, xếp ở vị trí thứ 8, Auckland ở New Zealand với 11,2 điểm. Thị trường bất động sản tại Auckland, New Zealand đang có thời kỳ bùng nổ mạnh nhất trong 2 thập kỷ vừa qua. Giá nhà trung bình ở thành phố lớn nhất New Zealand này hiện cao hơn cả London của Anh. Auckland một lần nữa khẳng định độ nóng về giá nhà ở của nơi này khi đạt mức giá nhà trung bình cao kỷ lục vào tháng 7 năm 2021 là 1.175.000 đô la New Zealand trên một căn, tăng 28% so với tháng 7 năm 2020. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với vị trí số 7, thành phố San Francisco với 11,8 điểm. San Francisco là thành phố cảng nổi tiếng nằm ở miền Bắc California, Hoa Kỳ, nằm trên bán đảo giữa Thái Bình Dương và vịnh San Francisco, với diện tích là khoảng 121 km². Đây là trung tâm văn hóa, tài chính của miền Tây Hoa Kỳ. Trong nhiều năm, San Francisco là nơi có thị trường giá nhà đất đắt đỏ nhất ở Mỹ. Để mua một căn nhà ở San Francisco, sau khi tính các lệ phí, lợi tức, thuế, bảo hiểm, gia chủ phải có mức thu nhập lên tới 180.000 đô la Mỹ trên một năm, với mức chi phí lên tới 3.684,61 đô la Mỹ trên một tháng thuê nhà. San Francisco chính là nơi có giá nhà đất đắt đỏ nhất ở nước Mỹ. Hay nói cách khác, để mua được nhà ở San Francisco, người mua phải có khoản thu nhập ở mức cao nhất so với các thành phố khác. Xếp ở vị trí thứ 6, Honolulu với 12 điểm. Thành phố Honolulu ở thiên đường du lịch Hawaii, Mỹ, nằm tại bờ biển phía nam của đảo Oahu, có vị trí thứ 6 trong danh sách. Ở Hawaii, và đặc biệt là Honolulu, trong một thời gian dài rất khó có thể tìm thấy nhà ở giá rẻ. Với vị trí là thiên đường du lịch, cũng hoàn toàn dễ hiểu khi giá nhà đất ở đây luôn ở mức cao so với thế giới. Trong năm 2021, những bất động sản trị giá từ 3 triệu đô la Mỹ chứng kiến một doanh số tăng 235% so với cùng kỳ năm ngoái. Giá trị giao dịch cũng đạt mức kỷ lục với 3,7 tỷ đô la Mỹ, theo báo cáo thị trường bất động sản cao cấp ở Hawaii. Tuy nhiên, điều đáng kinh ngạc, doanh số những ngôi nhà có trị giá trên 10 triệu đô la Mỹ thậm chí còn tăng mạnh hơn, phá vỡ các mốc kỷ lục của tiểu bang này. Và tiếp theo ở vị trí thứ 5, chúng ta sẽ đến với Melbourne với 12,1 điểm. Melbourne cùng với danh hiệu thành phố đáng sống nhất thế giới 8 năm liên tiếp, đã ngày càng thu hút được nhiều người di dân từ các tiểu bang khác đến sinh sống, học tập và làm việc. Melbourne có lẽ không còn quá xa lạ với công dân Việt. Nơi đây hàng năm luôn có một số lượng lớn du học sinh và người Việt đến định cư. Chính nhờ khí hậu ôn hòa, môi trường thân thiện kèm với nền kinh tế phát triển đã giúp cho Melbourne ngày càng được yêu thích. Là thủ phủ của bang Victoria, Melbourne có nhiều trường đại học nổi tiếng, trong đó có những cái tên đắt giá như Đại học Melbourne, Đại học Monash, Đại học Swinburne, Deakin, La Trobe. Hiện tại, Melbourne đang là thị trường bất động sản thu hút nhiều nhà đầu tư nhất. Đầu năm 2022, giá trị nhà ở tại Melbourne ghi nhận mức giảm là 0,8%, nhưng vẫn cao hơn 9,8% so với trước đại dịch. Giá nhà trung bình hiện còn khoảng 902.000 đô la Mỹ vào tháng 5 năm 2022. Còn bây giờ, mời các bạn cùng chúng tôi đến với vị trí thứ 4, thành phố San Jose. Theo nghiên cứu, để đủ tiền chi trả gốc, lãi, thuế và bảo hiểm cho một ngôi nhà có giá trung bình, người mua ở San Jose phải kiếm được 243.303 đô la một năm để có thể trang trải khoản tiền thế chấp là 5.600 đô la trên tháng. Theo ước tính, 75% đến 80% ngôi nhà ở San Jose
đang nhận được nhiều lời đề nghị, khiến cho những ngôi nhà có nhiều khả năng được bán cao hơn giá chào bán. Những ngôi nhà dành cho một gia đình có nhiều khả năng được bán cao hơn tại giá niêm yết, trong khi những căn hộ chung cư có nhiều khả năng được bán gần với giá niêm yết hơn. Thu nhập trung bình cần thiết để mua một ngôi nhà trên toàn quốc là 60.770 đô la Mỹ, xấp xỉ 1/4 thu nhập cần thiết ở San Jose. Giá nhà trung bình ở San Jose là khoảng 1,2 triệu đô la Mỹ. Tiếp theo là vị trí thứ 3, Vancouver với 13,3 điểm. Vancouver là một trong những thành phố đông dân nhất của Canada và của Bắc Mỹ. Đây là thành phố đại đô thị lớn thứ 3 của Canada, cũng như thành phố đa dạng về ngôn ngữ và dân tộc nhất. Có thể nói Vancouver là một thành phố tuyệt đẹp ở Canada. Nó là nơi lý tưởng của rất nhiều người, sở hữu một môi trường sống thuận lợi, không khí trong lành và thời tiết rất đẹp. Thành phố này luôn nằm trong top những thành phố có khí hậu tốt nhất ở Canada. Ngoài ra, cùng sự phát triển kinh tế cũng như trong lĩnh vực khác, rất nhiều người dân nhập cư lựa chọn Vancouver là nơi để làm việc và sinh sống. Điều này đã khiến cho giá bán nhà ở Vancouver, Canada luôn ở mức cao, vì nhu cầu thuê nhà, mua nhà ở khu vực này rất lớn. Bây giờ, mời các bạn cùng chúng tôi đến với vị trí Á quân ngày hôm nay, Sydney với 15,3 điểm. Đứng thứ 2 trong danh sách thị trường bất động sản đắt đỏ nhất thế giới là Sydney. Trong những năm vừa qua, thị trường bất động sản của Sydney vẫn tăng một cách ổn định bất chấp đại dịch Covid-19. Sau một năm đại dịch 2021, thị trường bất động sản Sydney đã khép lại với mức tăng trưởng 4,1%. Được biết, đây là thị trường hoạt động mạnh mẽ và ổn định nhất trong 4 thập kỷ vừa qua. Mặc dù đầu năm 2022, sức tăng trưởng có hơi chậm lại so với năm trước, nhưng vẫn có nhiều giao dịch được diễn ra. Trong hơn 30 năm qua, giá nhà ở Sydney đã tăng 400%. Và cuối cùng, vị trí Á quân ngày hôm nay, Hồng Kông với 23,2 điểm. Ở vị trí quán quân là Hồng Kông, với giá trung bình là 47.257 đô la Mỹ trên 1 mét vuông. Với hơn 7,5 triệu người thuộc nhiều quốc tịch khác nhau, sống trong một khu vực diện tích nhỏ, Hồng Kông là một trong những đô thị có mật độ dân số cao nhất trên thế giới. Chỉ 7% diện tích thành phố được quy hoạch để làm nhà ở. Điều này đẩy nhiều công dân của nó vào những căn hộ siêu nhỏ có diện tích khoảng dưới 9 mét vuông. Hồng Kông gần đây cũng đã lập kỷ lục về ngôi nhà đắt nhất ở châu Á. Một căn hộ áp mái có diện tích là hơn 300 mét vuông, được bán với giá 59 triệu đô la Mỹ vào năm 2021. Theo Visual Capitalist, với 1 triệu đô la Mỹ, bạn chỉ có thể mua được khoảng 20 mét vuông đất ở đây. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với top 10 thành phố có giá nhà đất đắt đỏ nhất thế giới hiện nay. Nhìn vào danh sách này có thể thấy, đây đều là những thành phố có nền kinh tế cực kỳ phát triển, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.